Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món xíu mại với công thức ướp thịt viên, pha sốt chuẩn và dễ nhất để ai cũng có thể làm thành công và còn rất ngon nữa nha. Viên xíu mại dễ chắc, sốt đậm đà thơm lừng, màu đỏ cam tự nhiên bắt mắt, ăn với bánh mì hay với cơm đều ngon tuyệt. Nào chúng ta cùng bắt đầu ngay thôi. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế các nguyên liệu thơm. Củ hành tím này khoảng 60g. Mình cắt hạt lựu nhỏ ha. Các bạn thay thế bằng hành tây cũng được. Còn phần hành lá này đó thì các bạn đập dập cái phần đầu hành và băm nhuyễn ra. Ngò rí thì mình cũng cắt nhuyễn phần rễ và gốc ngò, còn lá thì mình để chút nữa trang trí món ăn ha. Mình dùng thêm một củ hành tím khoảng 40g, cắt nhỏ và cho vô cối. 15g tỏi mình cũng cho vô cối, xay nhuyễn luôn. Phần này mình sẽ phi thơm để làm sốt nên các bạn xay thiệt là nhuyễn mới ngon nha. Món xíu mại thì phải có củ sắn nha các bạn. Chọn mua củ sắn già dùng để nấu ăn đó. Sau khi gọt vỏ thì còn lại 150g nè. Mình xắt mỏng ra. Rồi xắt hạt lựu nhỏ như vậy. Mình sẽ rắc vào đây khoảng 1/3 muỗng cà phê muối. Trộn đều lên. Rồi mình cho vào túi vải, vắt sơ. Không vắt quá khô nha các bạn. Các bạn có thể thay thế củ sắn bằng củ năng cũng ngon nha. Tôm sau khi bóc vỏ và rửa sạch là khoảng 200g. Các bạn dùng khăn giấy lau khô nước, sau đó đập dập ra như thế này rồi mình băm nhuyễn ra. Bây giờ mình cho vào tô 400g thịt heo xay nè. Thịt heo thì các bạn dùng thịt có mỡ một chút, xíu mại sẽ không bị khô ha. Khoảng 20% mỡ là được nha. Kế đến là 200g tôm và 150g giò sống để tạo độ dẻo cũng như độ kích dính cho xíu mại. Các bạn có thể thay thế giò sống bằng cá thác lát cũng được ha. Bây giờ mình cho gia vị vào gồm có nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng canh bột nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột tỏi, 1 muỗng cà phê dầu mè, 60g hành tím cắt nhỏ, đầu hành và gốc ngò rí, mỗi thứ 1 muỗng canh nha các bạn. Một muỗng canh bột bắp để thêm độ kích dính. Trộn sơ cho cái phần thịt này thấm gia vị. Sau đó thì mình cho phần củ sắn vào sau cùng, trộn đều. Và mình dùng tay quết cho thịt nó thiệt là dẻo ha. Xong rồi mình vo viên nữa là xong nè. Thấm chút xíu dầu cho không dính tay. Rồi mình lấy một lượng vừa đủ, vo tròn lại. Rất nhanh luôn. Xíu mại viên nó phải to to một chút mới hấp dẫn nha các bạn. Trọng lượng mỗi viên khoảng từ 40 đến 50g. Cho vào xửng có lót giấy nến bên dưới. Các bạn có thể cho vào đĩa rồi mình hấp cách thủy cũng được. Mình vo xong rồi nè các bạn. Bạn nào làm giống như mình thì mình dùng xiên xăm đều trên giấy nến để hơi nước nó dễ thoát lên ha. Khi nước sôi rồi đó thì mình đặt xửng vào, hấp với lửa trung bình, thời gian là 10 phút nha.
Trong lúc chờ xíu mại chín thì mình làm sốt luôn nè. Gia vị gồm có 120g sốt cà chua, mình dùng ở đây là cà chua hộp nha. 1,5 muỗng bột nêm gà, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê muối, 40g đường phèn. Và bây giờ thì mình cho vào chảo 2 muỗng canh dầu và mình cho hết hành tím và tỏi vào phi. Đảo đều đến khi các bạn thấy hành tỏi thơm và săn lại. Mình tiếp tục cho hết lượng sốt đã pha sẵn vào. Xào một chút cho sốt thơm và tan đường ha. Các bạn có thể thay thế sốt cà chua hộp bằng cà chua tươi xay nhuyễn để làm sốt cũng ngon nha. Tiếp tục thì mình cho vào 600ml nước hầm xương để tạo vị ngọt cho nước sốt. Các bạn thay thế bằng nước hầm gà hoặc là nước cốt gà hộp có bán sẵn trên thị trường cũng được ha. Và để thêm màu sắc cho nước sốt thì mình dùng ở đây một ít ớt bột paprika. Trộn đều. Mình thử lại và các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Để tạo độ sánh nhẹ cho nước sốt thì mình dùng là nửa muỗng canh bột năng hoặc bột bắp cũng được. 2 muỗng canh nước khuấy tan. Cho từ từ vào sốt. Mình đánh đều lên. Sánh như vậy là được rồi nè các bạn. Xíu mại chín rồi thì mình cho ra tô. Chan sốt đang nóng vào. Hấp dẫn lắm luôn các bạn ơi. Rắc tiêu nữa cho thơm. Trang trí lá ngò nè. Xíu mại ăn với bánh mì rất là hợp và ngon. Ngoài ra còn dùng với cơm, với bún đều được nha. Khi dùng các bạn cho thêm tương ớt, vài lát ớt nữa. Bạn nào thích đậm đà hơn có thể cho thêm chút nước tương nha. Viên xíu mại dễ chắc nè. Cảm giác thịt hơi giòn giòn khi ăn, kết hợp với độ giòn của củ sắn nữa, rất ngon. Sốt cà chua thơm lừng, vị vừa vặn, màu đỏ cam đẹp mắt. Chấm bánh mì ngon vô cùng luôn các bạn ơi. Món này người lớn và trẻ con đều thích. Chúc các bạn làm xíu mại thật ngon nhé. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like, nhớ bấm đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình. Hoặc các bạn có thể truy cập vào website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.